Chư Phật với tất cả chúng sanh, chỉ là một tâm. Chẳng có pháp khác. Tâm này từ vô thủy đến nay, chưa từng sanh, chưa từng diệt, chẳng sanh, chẳng già, vô hình, vô tướng, chẳng thuộc hữu vô, chẳng phải mới cũ, không dài, không ngắn, không lớn, không nhỏ, siêu việt tất cả hạn lượng, tên gọi, dấu tích, đối đãi. Vật nào ngay bản thể đó là phải, động niệm liền sai. Cũng như hư không, chẳng có biên giới, không thể đo lường. Chỉ một tâm này tức là Phật. Phật với chúng sanh chẳng có sai biệt. Mà chúng sanh thì chấp tướng hướng ngoại tìm cầu trở thành lạc lối. Đem Phật tìm Phật, dùng tâm bắt tâm. Trọn đời suốt kiếp cũng chẳng đắc được. Chẳng biết ngưng niệm dứt tưởng, thì Phật tự hiện tiền. Tâm này tức là Phật, Phật tức là chúng sanh. Lúc làm chúng sanh, tâm này chẳng bớt. Lúc làm chư Phật, tâm này chẳng thêm. Cho đến lục độ, vạn hạnh hàng sa công đức, vốn tự đầy đủ, chẳng nhờ tu tập. Gặp duyên thì làm, hết duyên thì thôi. Nếu chẳng quả quyết tin tự tâm Phật này, mà muốn chấp tướng tu hành để cầu công dụng, đều là vọng tưởng, trái với đạo. Tâm này tức là Phật, chẳng còn Phật khác, cũng chẳng tâm khác. Tâm này sáng tỏ trong sạch như hư không, chẳng có tướng mạo. Nếu cử tâm động niệm, liền trái pháp thể, gọi là chấp tướng. Từ vô thủy đến nay, chẳng có Phật chấp tướng. Nếu tu lục độ, vạn hạnh muốn cầu thành Phật, tức là thứ lớp. Từ vô thủy đến nay, chẳng có Phật thứ lớp. Hễ ngộ được tâm này, thì không có một mãi mai pháp để đắc. Ấy tức là chân Phật. Phật với chúng sanh tất cả không khác. Cũng như hư không, chẳng tạp nhiễm, chẳng hủy hoại. Như mặt trời chiếu khắp bốn thiên hạ. Khi mặt trời lên, sáng khắp thiên hạ, hư không chưa từng sáng. Khi mặt trời lặn, tối khắp thiên hạ, hư không chưa từng tối. Cái cảnh sáng tối tự đoạt lẫn nhau. Mà tánh của hư không thì rõ ràng chẳng biến đổi. Phật và chúng sanh, tâm cũng như thế. Nếu xem tướng Phật, cho là thanh tịnh, quang minh, giải thoát. Xem tướng chúng sanh, cho là ô trường, ám muội, sinh tử. Nếu hiểu theo như thế, thì trải qua hàng sa kiếp cũng chẳng đắc Bồ đề. Tại vì chấp tướng. Thực ra, chỉ có một tâm này, không có một chút pháp bằng di trần cho mình đắc được, tức tâm là Phật. Người học đạo đời nay, chẳng ngộ tâm này. Cứ ở nơi tâm sanh tâm, hướng bên ngoài cầu Phật, chấp theo tướng tu hành. Đều là tà pháp, chẳng phải đạo Bồ đề. Nói cúng dường mười phương chư Phật, không bằng cúng dường một đạo nhân vô tâm. Tại sao? Kẻ vô tâm là vô tất cả tâm, chẳng phải tuyệt không. Cái bản thể như bên trong như gỗ đá, chẳng lai, chẳng động. Bên ngoài như hư không, chẳng nghẽn, chẳng ngại, vô năng sở, vô phương sở, vô tướng mạo, vô đắc thất. Kẻ tu chẳng dám vào pháp này, e sẽ đọa vào trống không, chẳng chỗ đứng chân, nên cảm thấy khó, rồi lui sụp. Trái lại, đều trọng cầu tri kiến. Cho nên kẻ cầu tri kiến thì rất nhiều, kẻ ngộ đạo thì rất ít. Những biểu hiện của chư Đại Bồ Tát, con người đều sẵn có. Thật chẳng liều một tâm này. Hễ ngộ thì đủ. Nay người học đạo chẳng hướng ngay tự tâm mà ngộ. Lại ở bên ngoài, lấy cảnh chấp tướng, đều trái với đạo. Phật nói hằng hà sa, sa tức là cát. Chư Phật, Bồ Tát, Thích Phạm, chư thiên đi qua cát, cũng không vui. Trâu, dê, trùng, kiến bò qua cát, cũng không giận. Châu báu, hương thơm, cát cũng không tham. Phân, nước tiểu hôi thối, cát cũng không ghét. Dụ như tâm này, tức cái tâm của vô tâm, lìa tất cả tướng. Chúng sanh, chư Phật chẳng có khác biệt. Hễ được vô tâm, thì đến cứu kính. Người học đạo nếu chẳng ngay đó vô tâm, dù nhiều kiếp tu hành, cũng chẳng thành đạo. Vì bị công hạnh của tam thừa trói buộc, chẳng được giải thoát. Nhưng chứng ngộ tâm có nhanh, chậm. Có kẻ nghe Pháp trong một niệm, liền được vô tâm. Có kẻ đến thập địa mới được vô tâm.
lâu mau, cũng phải đến vô tâm mới xong. Lúc ấy mới biết, vô tu vô chứng, thật vô sở đắc. Sự chân thật bất hư trong một niệm mà được, hay với thập địa mới được. Công dụng bằng nhau, không có sâu, cạn, chỉ là trải qua nhiều kiếp uổng chịu lao nhọc thôi. Phật Pháp là Pháp bất nhị, không được chấp vào một bên. Vì như thế là còn ở trong vòng tương đối, lọc vào nghi kiến. Tạo ác, tạo thiện đều là chấp tướng. Chấp tướng tạo ác, thì uổng chịu luân hồi. Chấp tướng tạo thiện, thì uổng chịu lao nhọc. Đều không bằng ngay đó tự nhận lấy bản Pháp. Pháp này tức tâm, ngoài tâm chẳng Pháp. Tâm này tức Pháp, ngoài Pháp chẳng tâm. Tâm tự vô tâm, cũng chẳng có kẻ vô tâm. Nếu đem tâm làm cho vô tâm, thì tâm lại thành có. Kẻ ngộ dứt tuyệt tương nghị, chỉ mặc khế, âm thầm khế ngộ mà thôi. Nên nói ngôn ngữ đạo đoạn, tâm hành xứ diệt. Đường ngôn ngữ dứt, nơi suy nghĩ diệt, bổn nguyên của tâm này vốn thanh tịnh. Chư Phật, Bồ Tát, trời, người cho đến sau bọ hàm linh, bản thể Phật tánh đều chẳng khác. Chỉ vì vọng tưởng phân biệt tạo đủ thứ nghiệp. Trên bản thể Phật tánh thật chẳng một vật, miễn cưỡng nói là hư không tịch tịnh, minh diệu, an lạc mà thôi. Nếu tự ngộ nhập, thì ngày đó đầy đủ, chẳng gì thiếu sót. Dẫu cho trải qua vô số kiếp tinh tấn tu hành, được nhiều quả vị, khi một niệm chứng đắc, chỉ chứng bổn lai tự tánh Phật, hướng thượng chẳng thêm được một vật. Khi ấy, trở lại xem công dụng của nhiều kiếp, đều là việc diệt vọng trong chim bao. Nên Như Lai nói, ta ở nơi vô thượng Bồ Đề, thật vô sở đắc. Nếu có sở đắc, thì Diên Đăng Phật không thọ ký cho ta thành Phật.